Chào mừng các bạn trở lại với kênh Le Français pour vous, tiếng Pháp cho bạn. Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một loại từ cơ bản và rất thông dụng trong tiếng Pháp, đó là tính từ chỉ số. Đây là một loại từ tưởng chừng như vô cùng đơn giản nhưng chứa đựng rất nhiều quy tắc trong cách sử dụng. Trong bài học này, hãy cùng chúng tôi điểm qua các tính từ chỉ số trong tiếng Pháp nha. Trước tiên, tính từ chỉ số được xếp vào loại hạn định từ déterminant, tức nhóm từ chuyên đứng trước danh từ và có chức năng cung cấp một số thông tin về hình thái và ngữ nghĩa cho từ. Trong nhóm hạn định từ chúng ta có thể kể đến tính từ sở hữu, tính từ chỉ định, mạo từ, tính từ không xác định vân vân. Về mặt khái niệm, tính từ chỉ số, tiếng Pháp gọi là adjectif numéro, dùng để chỉ số lượng hoặc số thứ tự chính xác của các sự vật đi kèm. Trong tiếng Pháp có hai loại tính từ chỉ số. Tính từ chỉ số đếm, ví dụ j'ai trois fils, tôi có 3 đứa con trai. Il a dormi 8 heures, anh ta đã ngủ 8 tiếng. Tính từ chỉ số thứ tự, ví dụ mon troisième fils est encore étudiant. Đứa con trai thứ ba của tôi vẫn còn là sinh viên. Il n'a pas mangé pour le 8e jour d'affilée. Anh ấy đã nhịn ăn ngày thứ 8 liên tiếp. Trong bài học này hãy cùng tôi điểm qua hai loại tính từ chỉ số trên, tức là tính từ chỉ số đếm adjectif numéro cardinaux và tính từ chỉ số thứ tự adjectif numéro ordinaux. Sau đó tôi sẽ đề cập đến một số điểm đặc biệt khi dùng tính từ chỉ số và cuối cùng là phần tổng kết. Tính từ chỉ số là các số đếm quen thuộc với các bạn, ví dụ như 0, 1, 2, 3, vân vân và kéo dài đến vô cực. Chúng dùng để chỉ số lượng chính xác của sự vật, ví dụ 11 joueurs, 11 cầu thủ. Blanche Neige et les 7 nains, Bạch Tuyết và 7 chú lùn. Ali Baba et les 40 voleurs, Ali Baba và 40 tên cướp. Tour du monde en 80 jours, vòng quanh thế giới trong 80 ngày. 20 000 lieues sous les mers, 2 vạn dặm dưới đáy biển. Il y a 7 jours dans une semaine, có 7 ngày trong một tuần. Il a gagné 1500 euros au loto, anh ấy đã thắng xổ số 1.500 euro. Về cách sử dụng, ta có thể dùng một hạn định từ khác đặt trước tính từ chỉ số, ví dụ Il m'a rendu les 100 euros qu'il m'avait emprunté. Anh ta đã hoàn trả tôi 100 euro mà anh ta đã mượn tôi. Regardez ces deux garçons, ils ressemblent tellement à mes deux enfants. Hãy nhìn hai thằng bé kia, sao mà chúng giống hai đứa con tôi đến thế? Ta cũng có thể dùng chúng với một đại từ nhân xưng, ví dụ Nous deux avons terminé le travail alors que vous quatre ne faites que commencer. Hai chúng tôi đã hoàn thành xong công việc trong khi 4 người các bạn chỉ mới bắt đầu. Tính từ chỉ số đếm còn có thể được dùng để diễn đạt thứ tự thay cho tính từ chỉ số thứ tự, ví dụ người ta có thể dùng tính từ chỉ số đếm để chỉ thứ tự hoặc hàng ngũ. La ligne 4, dòng thứ tư. La page 208, trang 208. Người ta còn có thể dùng tính từ chỉ số đếm để chỉ giờ, ngày, tháng, năm. 6 heures, 6 giờ. Le 15 janvier 2017, ngày 15 tháng Giêng năm 2017. L'an 2000, năm 2000. Người ta cũng dùng tính từ chỉ số đếm để chỉ đế hiệu, chẳng hạn như Napoléon Ier, Napoleon đệ nhất. Louis XIV, vua Louis XIV. Tính từ chỉ số đếm còn được dùng để chỉ số nhà, chẳng hạn J'habite au 200 rue Mozart, tôi ngụ tại số 200 đường Mozart. Về mặt hình thái, tính từ chỉ số đếm là những từ bất biến trừ những số được cấu tạo với từ 1. Nous rentrerons ce soir à 21 heures. Chúng ta sẽ trở về vào 21 giờ tối nay. Danh từ heure là giống cái. Il y a 31 chansons dans cette liste. Có 31 bài hát trong danh sách này. Chanson là danh từ giống cái. J'ai compté 101 étoiles dans le ciel. Tôi đếm được 101 ngôi sao trên trời. Étoile là danh từ giống cái. 20, 20 và 100, 100 sẽ được viết ở dạng số nhiều, tức là thêm s, khi đi sau một tính từ chỉ số khác mang ý nghĩa bội số và không còn tính từ chỉ số nào đi theo sau chúng. Trong các ví dụ sau đây, các bạn lưu ý đến các dạng của từ 20 và 100 có hay không có chữ s. 80
terroristes ont été éliminés. 80 tên khủng bố đã bị tiêu diệt. Je lui ai offert 90 roses à son anniversaire. Tôi đã tặng cô ấy 90 bông hồng vào ngày sinh nhật. Copier 100 fois la phrase Je ne bavarde plus en classe. Hãy chép 100 lần câu tôi không nói chuyện trong lớp nữa. Il y a 200 ans, nous étions un pays ravagé par la guerre. Cách đây 200 năm, chúng tôi là một đất nước bị tàn phá do chiến tranh. Il y a dans cette librairie 365 livres. Trong hiệu sách này có 365 quyển sách. Tuy nhiên, 20 và 100 nếu được dùng như số thứ tự thì sẽ không biến hình, tức là không bao giờ có S. Các bạn hãy quan sát ví dụ sau đây. Ouvrez vos livres à la page 300. Hãy mở sách của bạn ra trang 300, tức là trang thứ 300. Nous sommes au kilomètre 1080 de la route nationale. Chúng ta đang ở km thứ 1080. Tính từ chỉ số 1000 luôn bất biến, nhưng milliers, millions, billions, trillions, milliards lại là những danh từ, do đó phải có giới từ de đi kèm và biến hình ở dạng số nhiều. Ví dụ 1000 façons, 1000 cách. 2050 dollars, 2050 dollars. 10 000 ans, 10.000 năm. Aujourd'hui, il y a presque 100 millions de Vietnamiens sur environ 8 milliards d'humains. Ngày nay có gần 100 triệu người Việt Nam trong số khoảng 8 tỷ người trên thế giới. Thông thường người Pháp nói 1001 là 1001. Tuy nhiên, khi người Pháp nói là 1001, 1001, tức là 1000 sẽ đi kèm với liên từ e, thì khi đó không phải là số mà là một cách nói thậm xưng để diễn tả số lượng rất nhiều. Ví dụ J'ai lu les 1001 nuits. Tôi đã đọc truyện 1001 đêm. Số 1001 ở đây thực ra mang ý nghĩa nhiều chứ không phải là chỉ số lượng chính xác. Il faut toujours trouver des solutions aux 1001 problèmes causés par cet idiot. Lúc nào cũng phải tìm cách giải quyết cho 1001 vấn đề do tên ngốc này gây ra. Cet objet m'a coûté 1001 euros exactement. Vật này đã tốn của tôi 1001 euro, tức là tôi đã phải trả số tiền 1000 euro và 1 đồng để mua nó. Tính từ chỉ số thứ tự được cấu tạo bằng cách thêm hậu tố im rồi các tính từ chỉ số tương ứng. Ví dụ 3, troisième. 21, 21e. 45, 45e. 1, une, premier, première. 2, second, seconde. tính từ chỉ số thứ tự được dùng để chỉ một thứ hạng cụ thể. Lưu ý là đối với tính từ chỉ số thứ tự chúng ta phải có hạng định từ đứng trước. Ví dụ Tournez à droite au deuxième carrefour. Hãy quẹo phải ở ngã tư thứ hai. Continuez jusqu'à la 5e rue. Hãy đi tiếp đến con đường thứ 5. Demain, nous fêterons le 70e anniversaire de notre papa. Ngày mai chúng tôi sẽ ăn mừng sinh nhật lần thứ 70 của ba chúng tôi. khác với tính từ chỉ số đếm, tính từ chỉ số thứ tự thay đổi theo giống và số của danh từ đi kèm. Ví dụ J'ai lu les premières pages de votre essai. Tôi đã đọc những trang đầu tiên của bài luận của bạn. Ma sœur vient tous les 15e jours du mois. Em gái tôi đều đặn đến chơi vào ngày thứ 15 của mỗi tháng. chúng ta có thể dùng hậu tố n để chỉ một con số mang tính chất ước lượng bằng cách ráp hậu tố n vào một vài tính từ chỉ số như 8, 10, 12, 15, 20, 30, 40, 50, 60 và 100. Khi đó chúng ta sẽ có những danh từ chỉ số phái sinh mang ý nghĩa một nhóm hoặc khoảng. Các bạn lưu ý các biến đổi về mặt từ vựng. Une huitaine,
une dizaine, une douzaine, une vingtaine, une trentaine, une quarantaine, une cinquantaine, une soixantaine, une centaine. Il a offert une dizaine de roses à sa mère. Anh ta đã tặng khoảng 10 bông hồng cho mẹ anh ấy. Il y avait des centaines de manifestants dans les rues. Ở Hồng Kông đã có hàng trăm người biểu tình xuống phố. Elle a la quarantaine. Cô ấy khoảng 40 tuổi. Còn để nói khoảng 1.000, chúng ta dùng milliers. Elle a dépensé des milliers de dollars pour acheter des fringues. Cô ấy đã chi hàng ngàn đô la để mua quần áo. Các tính từ chỉ số còn có thể bao gồm các từ chỉ bội số như simple, double, triple, quadruple, quintuple, sextuple, septuple, octuple, nonuple, décuple, centuple. Các tính từ phái sinh này đều mang ý nghĩa bội số của hoặc lặp lại bấy nhiêu lần. Ví dụ, Pelé est le seul triple champion du monde de football. Pelé là người duy nhất 3 lần vô địch bóng đá thế giới. Le client veut une chambre double pour 2 personnes. Khách hàng muốn một phòng đôi, tức là phòng cho 2 người. Khi các tính từ chỉ số không có danh từ đi kèm phía sau, chúng được xem là các đại từ chỉ số. Ví dụ, Des pommes, j'en prends 2. Des copies, j'en ai fait 4. Táo thì tôi đã lấy 2 trái. Những giấy tờ thì tôi đã photo ra 2 bản. Il roule 100 à l'heure. Anh ta chạy 100 cây số giờ. để chỉ lượng, ta cũng có thể dùng các danh từ chỉ phân số. Ví dụ như La moitié, le tiers, 2 tiers, le quart, 3 quarts, 1 cinquième, 2 septièmes, 2 tiers de la population de ce pays vivent dans la pauvreté. 2/3 dân số của đất nước này sống trong nghèo khổ. Il m'a offert un bon gâteau. J'en ai mangé 3 quarts. Anh ta đã tặng tôi một chiếc bánh gato rất ngon. Tôi đã ăn 3/4 chiếc bánh. Tiếp theo tôi xin lưu ý về cách đọc và cách phát âm. Thông thường để đọc các tính từ chỉ năm gồm 4 chữ số dưới 2.000, chúng ta có thể đọc hai cách. 1912, 1912, 1912, 1800, 1800, 1800. Tính từ chỉ số 7, set, khi đứng ở hàng đơn vị của một số thì đọc là set, tức là không phát âm âm p và phát âm âm t. Ví dụ, 7, 17, 27, 37, 47, 97, 1007. Tuy nhiên, trong những trường hợp khác, chúng ta đọc tất cả các âm p và t. Ví dụ, Je suis né en septembre. Tôi sinh ra vào tháng 9. J'ai jamais visité la partie septentrionale du pays. Tôi chưa từng đến thăm khu vực phía Bắc của nước mình. tính từ 6, 6 và 10, 10, khi ở hàng đơn vị và không có một danh từ nào đi kèm theo sau thì phát âm là 6 và 10. Ví dụ, Ma grand-mère est née en 1936. Bà tôi sinh ra vào năm 1936. Les étudiants, il y en a 10 dans la classe. Có 10 sinh viên trong lớp. Tuy nhiên, khi có một danh từ đi theo sau, tính từ 6 và 10 phát âm là si và di. J'ai lu 6 livres cette semaine.
Il a engagé 10 personnes pour ce travail. Tôi đã đọc 6 cuốn sách trong tuần này. Ông ấy đã thuê 10 người để làm công việc này. Ma fille a 6 ans. Ma grand-mère a 90 ans. Con gái tôi 6 tuổi, bà tôi 90 tuổi. Với các bạn quan sát, bạn tổng kết một số tính từ chỉ số đếm và số tự tử sau đây. Đối với tính từ chỉ số ở hàng chục có số đơn vị tận cùng là 1 thì dùng liên từ e cho đến số hàng chục thứ 7. Ví dụ 21, 21, 31, 31, 41, 41, 51, 51, 61, 61, 71, 71. Hàng chục thứ 8 và 9 ta dùng dấu gạch nối và không dùng e. Ví dụ 81, 81, 91, 91. Số thứ tự của 1 là premier, première. Số thứ tự của 2 là deuxième hoặc seconde, seconde. Ta có thể nói deuxième guerre mondiale hoặc seconde guerre mondiale. Chú ý những biến đổi từ số đếm sang số thứ tự, ví dụ như quatrième, cinquième, neuvième. Đến đây chúng tôi xin kết thúc phần trình bày của mình. Để tìm hiểu thêm và luyện tập cách sử dụng của các tính từ chỉ số, các bạn có thể tham khảo thêm bộ sách do nhóm tác giả chúng tôi biên soạn, được nhà xuất bản Trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh phát hành. Nếu các bạn thấy các video của chúng tôi hữu ích, hãy đăng ký ngay để nhận được thông báo cũng như để lại lời nhận xét để chúng tôi cải thiện, đồng thời động viên và khích lệ chúng tôi thực hiện những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bài học sau.